Máy Hitachi đầu kẹp đứt 10mm đầu kẹp. Mạc thì nó bị tróc, muốn thấy 100V này, 390W, có điều tốc, có điều tốc, có đảo chiều, có búa và khoan thường. Sau mình cắm điện, nhưng lưu ý là điện là điện 110 nha. Ổ điện chuẩn của Nhật luôn nè, có điều tốc này. Quay trái, quay phải, đây là khoan thường, đây là khoan có búa. Đấy, các bạn thấy, mọi người có thể nghe tiếng búa. Đây là bật qua chế độ khoan thường này. Đấy. Máy còn rất là đẹp. Sau này rút điện, mở cho các bạn xem là mở. Đây, nội thất. Đấy, củ gốc còn rất đẹp. Đây bên Nhật họ làm mộc, của nó chuyên làm mộc nên là nó dơ, mình không vệ sinh luôn, để các bạn về tự vệ sinh. Ai mua vệ sinh, mình không có vệ sinh. Đấy, cho các bạn xem củ góp luôn. Máy giá 500, 3 chức năng, 2 chức năng chứ, 2 chức năng còn rất đẹp. Dây rin theo máy này, dây Hitachi luôn này. Đấy, quá đẹp.